Vâng, vậy thì về định hướng và tiềm năng kinh doanh trong tương lai của FPT thì sao ạ? Chúng ta sẽ cùng nhau xem những ý kiến đánh giá về mặt tài chính của anh Thành ạ. Đấy cũng là lý do giải thích tại sao mà một doanh nghiệp như FPT hiện tại nếu mà xét PE ra thì không rẻ chỗ nào, nó khoảng tầm đâu đấy là 22. Nhưng mà nếu mà xét về tiềm năng thì chắc là những cái người làm công nghệ thông tin sẽ đánh giá rõ hơn tôi. Còn đối với tôi nghĩ là vẫn còn chấp nhận được. Và nếu mà nhìn từ cái lịch sử từ năm 2011 đến giờ thì đúng là FPT chưa bao giờ làm cho nhà đầu tư thất vọng. Vâng, xin kính chào quý bạn và các vị, tôi đã trở lại rồi đây và bên cạnh tôi đây vẫn là anh chuyên gia Thành Thẳng Thắn. Rất vui vì gặp lại các bạn. Vừa rồi thì có một cái chuỗi giãn cách xã hội thực ra là ảnh hưởng đến rất nhiều công việc, nhưng chúng tôi luôn luôn cố gắng và ngày hôm nay đây chúng ta đã xây dựng chương trình và quay trở lại. Vâng, xin chào anh Thành ạ. Xin chào anh. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bàn về một mã chứng khoán. Có lẽ thương hiệu này đã quá lâu đời và rất thân thuộc với chúng ta. Chúng ta sẽ nói về công ty khởi đầu, họ không làm công nghệ thông tin. Chúng ta nói chuyện về công ty nào ạ? Hôm nay chúng ta có lẽ là đi đến một cái ngành mà tôi không phải là chuyên gia, mà anh mới là chuyên gia. Đấy chính là công ty FPT. Và FPT thì từ góc độ của tôi là góc độ tài chính thì là một khoản đầu tư mà đáng để ghi vào sách giáo khoa. Bởi vì nếu mà xét từ năm 2011 tính đến thời điểm hiện tại, tức là trong quá trình 10 năm, giá cổ phiếu của công ty gấp lên đến 10 lần, tính cả chia và phát hành thêm. Ngoài ra thì hàng năm công ty vẫn còn trả cổ tức đều đặn hàng năm cho cổ đông nữa. Vì vậy nên là tôi nói là một khoản đầu tư đi vào sách giáo khoa cho hầu hết những cái nhà đầu tư trên thị trường hiện tại. Tuy nhiên ở góc độ của tôi, như anh Thành có chia sẻ tôi là chuyên gia thì thực tế cũng không đúng lắm. Tôi quan tâm nhất là gói cước FPT Play được giảm giá bao nhiêu. Đó là những thứ rất sát sườn và thực tế là tôi có sử dụng FPT Play. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về FPT. Vậy thì ngoài công nghệ thông tin thì FPT còn kinh doanh những mảng ngành nghề nào khác và tỷ suất của nó đóng góp trong cái thu nhập của công ty là bao nhiêu? Anh có thể chia sẻ được không ạ? Xét về FPT hiện tại thì họ có khoảng 3 mảng chính. Thứ nhất là mảng công nghệ thông tin, thứ hai là mảng viễn thông như anh vừa nói, FPT Play là một phần của mảng viễn thông, và thứ ba là mảng giáo dục và một số mảng khác nữa. Vâng, nhắc tới FPT thì FPT có một vị chủ tịch hội đồng quản trị tôi nghĩ là khá là nổi tiếng và thân thuộc với Việt Nam. Ông cũng là đứng đầu trong rất nhiều chương trình, các cuộc thi về công nghệ thông tin, cũng như là có những lời khuyên rất nhiều cho các giới trẻ muốn phát triển trong tương lai. Vâng, anh có thể chia sẻ một chút về ban lãnh đạo của công ty được không ạ? Ban lãnh đạo của công ty thì chắc là nói FPT thì chúng ta sẽ nhắc nhiều đến vị chủ tịch là ông Trương Gia Bình. Ông là một trong thành viên sáng lập, đi với công ty từ giai đoạn thành lập đến hiện tại. Và cái giai đoạn mà chúng ta biết đến FPT nhiều nhất, tức là giai đoạn mà FPT có thương hiệu FPT Retail, có chuỗi bán lẻ, hay là giai đoạn mà FPT vươn tầm ra thế giới, gia công phần mềm cho Nhật, thì đều có sự xuất hiện của ông Trương Gia Bình. Và thời gian gần đây thì chúng ta đều nhắc đến Trương Gia Bình ở trong cái thông tin là về việc là trường FPT nhận những cái trẻ em mà mồ côi do hậu quả của dịch Covid về và chấp nhận là đài thọ hoàn toàn 100% cái quá trình giáo dục và phát triển của các em. Thì tôi nghĩ thì bên cạnh những cái góc độ về mặt gọi là xã hội thì cái thành công của ông Trương Gia Bình trong việc chèo lái FPT đến ngày hôm nay thì rất là đáng ghi nhận. Và hiện tại thì ông Trương Gia Bình vẫn giữ chức chủ tịch hội đồng quản trị công ty. Vâng, trong nhiều số của chương trình chứng khoán không gian chúng ta có nhắc tới các công ty một có vị chủ tịch hay là những nhà sáng lập, họ đi cùng công ty trong rất nhiều năm. Thường những công ty như vậy rất vững chắc và họ có nhiều hoạt động xã hội khác nhau. Chúng ta sẽ cùng nhau đi tới những con số. Vâng, anh có thể chia sẻ cho chúng tôi biết được về quy mô kinh doanh cũng như là doanh thu và lợi nhuận của FPT được không ạ? Chúng ta có thể thấy là FPT là một doanh nghiệp mà nằm trong VN30. Vì thế nên là doanh thu của công ty không thể nhỏ được và luôn luôn duy trì ở ngưỡng trên 1 tỷ đô tính từ 2018 đến hiện tại. Nhìn chung thì cái tốc độ tăng trưởng doanh thu cho một công ty chuyên về công nghệ thông tin như thế này thì là ở mức cao hơn nền chung của thị trường. Và biên lợi nhuận gộp của công ty thì ngày càng được tối ưu. Như có thể nhìn thấy là năm 2018 thì ở mức 38%, nhưng đến 2020 khi mà cái nguồn job cho công nghệ thông tin bùng nổ từ đại dịch thì cái biên lợi nhuận gộp nó tăng lên đến 40%. Và doanh thu cũng tăng một bước
thẳng từ 27.000 tỷ lên thẳng 29.000 tỷ. Và cái xu thế tăng trưởng này nó được duy trì tiếp tục cho đến nửa đầu năm 2021, khi mà chỉ tính trong 6 tháng đầu năm, tổng cái doanh thu công ty đã ở ngưỡng 16.000 tỷ. Tôi có thể nói rằng là nếu chúng ta hỏi ai đó công ty công nghệ nào lớn nhất Việt Nam hay nổi tiếng nhất Việt Nam, họ sẽ nói là FPT. Chúng ta chỉ nói đến về quy mô thương hiệu. Còn thực tế thì trên doanh thu thì sao? Theo anh thì FPT có phải là công ty công nghệ thực sự là có vốn hóa cũng như là doanh thu lớn nhất thị trường Việt Nam không ạ? Nếu mà xét đến trong thị trường Việt Nam thì FPT là số 1. Tuy nhiên nếu chúng ta bóc tách những cái mảng con ra nữa thì chúng ta sẽ nhìn thấy là doanh thu và lợi nhuận đến từ cái khối cái mảng chính là mảng công nghệ của công ty thì chính ra chỉ chiếm nửa già thôi. Doanh thu và lợi nhuận của công nghệ năm 2019 là 57% và năm 2020 là 56% tỷ trọng doanh thu. Chúng ta cũng thể thấy là biên lợi nhuận của khối công nghệ nó không phải là quá cao, nó ở cái ngưỡng 10 đến 15%, dao động theo cái giá trị hợp đồng. Và trung bình thì cứ mỗi quý thì cái khối này đem lại 4.000 tỷ đến 5.000 tỷ cho FPT. Tuy nhiên thì tôi cũng có một cái câu hỏi đối với anh là cái khối công nghệ của FPT hiện tại là chia sang hai mảng. Như tôi tham khảo tài liệu từ họp đại hội cổ đông của năm nay thì công ty chia làm hai mảng. Thứ nhất là mảng chuyển đổi số và thứ hai là mảng phần mềm. Tôi thì tôi cũng không phải là dân công nghệ thông tin nên là tôi muốn hỏi là mảng phần mềm là gì và mảng chuyển đổi số là gì? Tại sao mà công ty lại rất muốn chú trọng một cái mảng chuyển đổi số trong khi mảng phần mềm nó lại là cái mảng mà đã đem lại cho công ty lợi nhuận mà suốt một cái chặng thời gian dài như thế? Vâng, hôm nay tôi được đóng vai ngược một chút, chia sẻ với các bạn vì may quá đây là những thông tin mà tôi có biết một chút. Chuyển đổi số là gì? Là những công việc mà trước đây chúng ta gặp rất nhiều khó khăn và không thể thực hiện được, buộc phải tương tác với nhau, buộc phải gặp nhau hay buộc phải đưa giấy tờ cho nhau, thì chúng ta sẽ tìm mọi cách để làm nó hoàn toàn số hóa và qua Internet. Thời gian vừa rồi khi xảy ra các đại dịch, chúng ta mới thấy được rằng cái giá trị của việc làm việc từ xa. Nếu như không có hạ tầng công nghệ thông tin, không có hạ tầng Internet, mọi hoạt động trong nền kinh tế chúng ta gần như sẽ phải dừng lại. Tóm lại là chuyển đổi số thì bản chất là số hóa, tức là làm cho mọi thứ được công nghệ hóa lên để tiết kiệm thời gian, tiết kiệm con người đi. Mà cũng bảo đảm là ít sai sót hơn, bởi vì là số hóa thì máy móc sẽ làm việc không có sai sót. Vâng, và chúng ta vừa nói về mảng phần mềm. Bây giờ tôi xin phép được hỏi anh Thành ạ. Anh không biết là anh có hay nắm thông tin trên mạng xã hội không ạ? Anh có nắm được tình hình diễn biến hoạt động của đàn cá mập không? Tôi thấy là tôi cũng không hiểu tại sao là cá mập nó hay cắn cáp như thế. Và lâu lâu là cái ngành nghề của tôi là rất hay phải check những cái thông tin từ phía Bloomberg hay là từ phía quốc tế. Và cứ lâu lâu là cáp đứt một cái là công việc nó chậm đi rất nhiều. Cũng không hiểu là cáp có cái gì mà cá mập lại thích ăn. Vâng, chúng ta đang nói về một mảng nghe thì có vẻ không liên quan, nhưng mà cá mập nó có tầm ảnh hưởng rất lớn đến kết quả kinh doanh của mảng này của công ty FPT. Anh có thể chia sẻ về ngành mảng viễn thông của FPT không ạ? Xét về mảng viễn thông thì FPT nhận xét một cái khách quan là một trong những cánh chim đầu đàn của cái nền tảng hạ tầng viễn thông hiện tại ở Việt Nam. Và trong nửa đầu năm 2021 ở đây thì chúng ta có biểu đồ, chúng ta có thể nhìn thấy là cái biên lợi nhuận của cái khối viễn thông hay cụ thể hơn, cái khối này chủ yếu là cái dịch vụ cung cấp dịch vụ viễn thông, tức là dịch vụ mạng Internet chúng ta sử dụng hàng ngày ấy. Thì cái biên lợi nhuận gộp nó tăng đột biến lên đến 19,4 và 19,7%. Còn nếu mà công ty tiếp tục triển khai được cái đường cáp liên quốc gia tiếp theo thì cái biên lợi nhuận nó có thể hạ xuống, nhưng tổng doanh thu thì lại tăng lên. Thì đây cũng là một điểm mà đáng lưu ý trong cái việc dự phóng cái lợi nhuận tương lai của FPT. Tuy nhiên thì xét một cách tổng thể thì cái doanh thu và lợi nhuận từ khối viễn thông vẫn là một cái phần mà gọi là một cái phần rất là quan trọng và ổn định trong cái cơ cấu doanh thu và lợi nhuận của FPT. Như chúng ta thấy là nó chiếm 38-39% về doanh thu, nhưng mà lại chiếm 39% về lợi nhuận hàng năm trong cái giai đoạn 19-20. Nói về mảng viễn thông thì tôi chỉ có một cái trích ngang như thế này. Có thể nói là hiện tại việc kéo cáp để kết nối Internet vẫn là việc phổ biến. Tuy nhiên trên thế giới chúng ta có nghe đến Tesla, họ đang tiến tới việc là phủ Internet toàn cầu và không cần phát triển hạ tầng dây dẫn gì nữa.
với người dùng cuối họ chỉ cần mua một anten thôi là có thể sử dụng được. Thì tôi nghĩ đó tương lai cũng sẽ là một thách thức cho các doanh nghiệp nội địa, vì chúng ta hiện tại vẫn đang phát triển theo cách là phải kéo dây, đến với vùng sâu vùng xa là rất khó để phát triển. Chính xác. Đây cũng có thể coi là một cái rủi ro tiềm tàng cho những cái doanh nghiệp viễn thông mà phát triển hạ tầng theo cái định hướng truyền thống như hiện tại. Vâng, và như chia sẻ lúc đầu của anh chuyên gia của chúng ta thì ngoài hai mảng gần như chúng ta đều biết tới, đó là mảng phần mềm và viễn thông, thì FPT thực tế là đã có đầu tư ngoài ngành. Anh có thể chia sẻ thêm về các khoản đầu tư khác của công ty FPT không ạ? Thì bên ngoài hai mảng mà chúng ta vừa nói thì chắc có lẽ mảng nổi tiếng nhất tiếp theo chính là mảng giáo dục. Và tôi nghĩ là cái mạng lưới network trường học như thế thì sẽ giúp cho FPT không những là đào tạo để làm kinh doanh sinh lời, mà cũng là một bước mà họ chuẩn bị nhân lực cho chính họ trong tương lai. Bởi vì như chúng ta đã thấy là cái hệ thống trường của FPT thì được mở ra từ những cái giai đoạn, từ những cái thời điểm rất là sớm, từ những năm 2007, 2008 là họ đã xuất hiện rồi. Và đến bây giờ là 14 năm sau thì ngành công nghệ thông tin vẫn là một ngành hot và nhân lực công nghệ thông tin thì vẫn luôn luôn thiếu. Có thể nói là cái mảng giáo dục không phải là một mảng lớn trong cái cơ cấu doanh thu và lợi nhuận của FPT, nhưng không có nghĩa là nó nhỏ so với lại các cái đơn vị làm giáo dục khác. Như ở đây chúng ta có thể thấy là trong một quý thôi thì doanh thu từ trường, từ mảng giáo dục này luôn luôn là đã loanh quanh ngưỡng là 500 tỷ và lợi nhuận cũng từ 200 đến 267 tỷ. Tức là xét ra một năm cái mảng giáo dục này đem lại xấp xỉ đâu đấy 1.000 tỷ lợi nhuận và doanh thu là 2.000 tỷ. Tức là anh có thể thấy là một cái biên lợi nhuận gộp nó ở mức độ khổng lồ. Tôi thì có thể nói là khi nhìn vào con số này tôi chỉ thấy rằng là tỷ suất lợi nhuận so với doanh thu rất cao. Thậm chí là có thể nói là cao hơn cả các mảng kinh doanh khác của FPT. Chính xác. Tôi đếm vội thì cũng có lúc còn xấp xỉ 50%, thậm chí có lúc hơn. Thì ở đây chúng ta cũng có thể nhìn thấy là nguyên nhân nó cũng có nhiều nguyên nhân. Nhất là do đào tạo một cái ngành nó gọi là một cái ngành nó đang hot nhất thị trường như thế, thì cái biên lợi nhuận nó cũng sẽ tăng theo tính bổ vụ. Ngoài ra thì chúng ta có thể thấy là cái lượng học sinh của FPT nó tăng liên tục tính từ 2016 đến 2020. Tính ra là tăng hơn gấp 3, tức là 2016 chỉ đâu đến 16.000 học sinh. Đến năm 2020 thì bây giờ là 52.000 học sinh rồi. Và sắp tới còn mở thêm trường nữa, có 3 trường đang xây dựng cơ. Thì cái quy mô nó sẽ ngày càng expand lên. Và tôi kỳ vọng là đâu đấy trong tương lai thì cái mảng giáo dục này nó sẽ trở thành một trong những cái mảng cốt lõi của FPT bên cạnh viễn thông và công nghệ. Vâng, vừa rồi chúng ta chia sẻ về mô hình vận hành các ngành kinh doanh chính của công ty FPT. Chúng ta cùng nhau nhìn qua những con số. Vậy thì cơ cấu tài sản hiện tại của FPT đang được phân bổ như thế nào ạ? Hiện tại thì trước khi phân tích vào cơ cấu thì chúng ta cũng có thể nói một chút, tôi nghĩ là nên giải thích một chút cho khán giả hiểu là mỗi một công ty mà nặng về tính công nghệ như FPT thì việc nhìn cái báo cáo tài chính nó không mang nhiều giá trị trong cái việc ra về quyết định đầu tư, mà chính là những cái nhân vật mà có kiến thức về công nghệ thông tin như anh và nhìn vào cái cơ cấu hoạt động của công ty thì ra quyết định đầu tư chính xác hơn chúng tôi rất nhiều. Ở đây thì quay lại cơ cấu tài sản thì chúng ta có thấy là cơ cấu tài sản của FPT nó khá là truyền thống, tức là nợ chiếm khoảng 50% tổng tài sản. Và việc này thì cũng dễ hiểu thôi, công ty 2 năm gần đây thì liên tục ký được những hợp đồng lớn. Với việc ký hợp đồng lớn như vậy thì việc đầu tư cơ sở hạ tầng là việc cần thiết, đầu tư nguồn nhân lực là việc cần thiết. Ở đây thì chúng ta nhìn tiếp đến cơ cấu nợ của công ty thì có thể thấy là do cái tính chất của một cái hợp đồng công nghệ thông tin thì nó cái vòng đời nó không lớn như một cái hợp đồng xây dựng hay một cái dự án bất động sản hay là một dự án công nghiệp nặng, nên cái phần nợ ngắn hạn của công ty cũng đương nhiên là chiếm nhiều hơn nợ dài hạn. Vâng, chúng ta đã đi qua mô hình kinh doanh của công ty, lịch sử phát triển, những vị lãnh đạo và các mảng kinh doanh chính của công ty, cũng như nhìn thấy điểm yếu, thế mạnh và so với trung bình của ngành, có thể không phải ở Việt Nam và cả trên thế giới nữa. Vâng, vậy thì về định hướng và tiềm năng kinh doanh trong tương lai của FPT thì sao ạ? Chúng ta sẽ cùng nhau xem những ý kiến đánh giá về mặt tài chính của anh Thành ạ. Tôi nghĩ là FPT vẫn là một doanh nghiệp mà có nhiều tiềm năng phát triển. Và nếu mà xét ở cái mảng mới là cái mảng đầu tư khác ấy,
trong cái khác ấy, nó gồm rất nhiều những cái thứ mà chúng ta chưa nắm bắt được hết. Ví dụ như là cái startup mà công ty giới thiệu là cái startup BayVN hay là cái mảng cloud, thì cả hai cái mảng đấy thì chúng ta đều chưa có nhiều thông tin. Trong khi là trong đại hội cổ đông thì lãnh đạo doanh nghiệp khẳng định là cái mảng cloud là một trong những mảng mà công ty sẽ cạnh tranh sòng phẳng với những cái đối thủ lớn trên thế giới. Thì ở đây chúng ta có cái chart về cái mảng chuyển đổi số công ty, thì tôi nghĩ đây cũng là một cái mảng khi mà doanh thu liên tục tăng trưởng từ 1.800 đến 3.200 tỷ trong năm 2020. Tức là cái tỷ trọng của nó đang dần dần, đến hiện tại đến nửa đầu năm 2021 thì nó cũng đã đến được đến 40 mấy % trong cái tổng cái mảng công nghệ thông tin, thì tôi cũng nghĩ là một con số lớn. Và nếu mà xét cái mảng này, công ty cũng đã ký được những cái hợp đồng mà nó giá trị rất cao, lên đến 150 triệu đô hay là 100 triệu đô. Những cái hợp đồng này nó sẽ là những cái hợp đồng mà chìa khóa mở đường cho công ty nó bước chân vào một cái thị trường mới và lớn và rộng hơn. Tức là anh càng làm được kiểu hợp đồng lớn thì cái vai trò và vị thế trong ngành của anh càng lớn hơn. Và cái tiềm năng của một cái thị trường nó hàng nghìn tỷ đô như cái thị trường công nghệ thông tin hay thị trường chuyển đổi số, thì cái gọi là cái tiềm năng đấy nó không thể đo lường được. Đấy cũng là lý do giải thích tại sao mà một doanh nghiệp như FPT hiện tại, nếu mà xét PE ra thì không rẻ chỗ nào, nó khoảng tầm đâu đấy là 22. Nhưng mà nếu mà xét về tiềm năng thì chắc là những cái người làm công nghệ thông tin sẽ đánh giá rõ hơn tôi. Còn đối với tôi nghĩ là vẫn còn chấp nhận được. Và nếu mà nhìn từ cái lịch sử từ năm 2011 đến giờ thì đúng là FPT chưa bao giờ làm cho nhà đầu tư thất vọng. Vâng, ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được giới thiệu đến các bạn công ty FPT về mô hình kinh doanh, doanh thu, lợi nhuận cũng như là triển vọng của tương lai, triển vọng của số hóa, của chuyển đổi số, của tất cả ngành công nghiệp trên thế giới. Chúng ta sẽ không thể sống được nếu như không có kết nối Internet và không có những ứng dụng trên nền Internet như vậy. Chính vì vậy anh chuyên gia chúng ta luôn luôn cho rằng FPT là một mã rất có triển vọng trong tương lai. Các bạn nhớ hãy đưa FPT vào danh mục nhé. Vâng, xin kính chào các bạn và kính mong gặp lại các bạn ở trong các series sau.